Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam vừa công bố nền tảng pháp lý chấp tuyến VIC EK để hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết các tranh chấp thương mại trực tuyến. Nền tảng VIC EK được VIAC công bố tại diễn đàn VIAC Simpom 2024 với chủ đề Thương mại và đầu tư xuyên biên giới trong bối cảnh kinh tế biến động, tranh chấp và trọng tài vừa diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 6 tại Hà Nội. Theo ông Vũ Ánh Dương, Tổng thư ký VIAC, nền tảng VIAC EK được VIAC xây dựng với sự hỗ trợ kỹ thuật của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ. Việc giải quyết tranh chấp thương mại trực tuyến thông qua VIAC EK sẽ giúp các doanh nghiệp trong và ngoài nước giảm tối đa chi phí đi lại nhưng vẫn đạt được mục tiêu hòa giải, đảm bảo lợi ích chính đáng của các bạn. The VIAC EK platform was enacted by VIAC as a Simport 2024 forum with the aim of cross-border trade and the investment in the context of the economic fluctuation dispute the arbitration that took place on June 24 and 27 in Vietnam, Hà Nội. Như vậy, doanh nghiệp Nhật Bản không cần bay sang Việt Nam trực tiếp tới văn phòng VIAC, vẫn có thể nộp đơn đề nghị giải quyết tranh chấp thông qua VIAC EK. Luật sư hai bên cũng không cần phải đến trụ sở nhiều lần để nộp các tài liệu. Toàn bộ quá trình có thể giải quyết trực tuyến thông qua VIAC EK. Phát biểu tại diễn đàn, ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch VIAC cho biết, hoạt động mua sắm hàng hóa qua các sàn thương mại điện tử ngày càng phổ biến. Thương mại điện tử đang trở thành phương thức phân phối chủ yếu, góp phần duy trì chuỗi cung ứng và chuỗi lưu thông. Resolving commercial dispute online through VIAC EK with the help domestic and the foreign enterprise, minimize travel and the produce, cost while still achieving the goal of the reconciliation and the ensuring the legitimate interest of the party. Vũ Ánh Dương started with this platform a Vietnamese business entering into a contract with the Japanese business if a default account